Hello xin chào mọi người và chào mừng mọi người đến với channel của mình. Thì hôm nay chúng ta là quay lại với team Switch Underswap. Thì dạo gần đây mình đăng mỗi cái thời gian mà mình đăng một video lên có vẻ nó kéo dài ra một chút, là mình đăng video ra lâu hơn ở trong một video ấy. Thì gần đây mình có đang làm một cái kế hoạch là đăng một cái video, một cái series video mới, một cái series mới là về cái video game kinh dị mà lúc trước mình nói ấy. Nhưng mà thời gian mình edit cái video đó có vẻ mất nhiều thời gian hơn bình thường, nhưng mà hy vọng các bạn thông cảm về việc đó. Nhưng mà sau khi mà cái video đó được đăng lên thì coi như các bạn cũng sẽ, mình nghĩ là các bạn cũng sẽ tận hưởng cái series đó thôi. Đó là một cái series video kinh dị mà mình quay chung với lại người bạn của mình, người bạn quen thuộc của mình. Và ở trong đó thì coi như mình cũng có làm một cái kế hoạch cho một cái video sắp tới nữa, bởi vì mình sắp đạt được 1000 người đăng ký rồi, cho nên là hy vọng các bạn sẽ thông cảm cho mình, và mình nghĩ rằng là coi như mọi thứ sẽ đâu vào đó sớm thôi. Cho nên là bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục với lại team Switch Underswap. Dù sao thì mình cũng thích cái game này, ít nhất là về cái nhạc của nó. Còn gameplay thì tất nhiên là mình vẫn thích nó rồi cho nên mình mới chơi ở đây. Và bây giờ thì mình sẽ đi qua phía bên này. Mình nhớ lúc trước là coi như mình quay một video rất là dài để mà qua cái chỗ khu công viên vui chơi này à. Đâu có vẻ như thằng này em đã có cái gì đó cho mình rồi nè. Hey you, please, I mean, này nhóc, làm ơn, tôi ý là I could really use someone's opinion on this thing right now, and you have some free time, okay? Có chứ? Okay. On the internet, I'm known Yes Bunny. Yes Bunny. Cái tên lại vậy, but you can call me Yes Bunny. Okay. Dreams make Crossbones comics. You see, I'm such a big fan of them. Để mình kiểm tra lại cái mic của mình cái. Ok rồi, được rồi. So I started this fan project and well, I'm hoping it might get me noticed by the Crossbones art team if I try hard enough. I just have to write it first. Ok, thì thằng này muốn làm ra một cái giống như kiểu một cái fan comic ấy, một cái chuyện như là một cái chuyện tranh mà làm từ fan ấy, giống như kiểu fan art ấy, cho Crossbones. Then do the penciling, inking, coloring, font picking, and the edits, and the proofreading, rất là nhiều thứ. Oh, but it's so much work to handle myself. You can save me now. Mình sẽ giúp. Really? Oh, you like Crossbones Junior? Thì mình có gặp, nói chung là mình cũng là bạn với lại kia, bạn với lại Crossbones Sans đây. A little hero swooping in at last the moment. I wouldn't saddle you with the toughest parts though. How about this? Ok, anh cho mình làm việc dễ thôi sao? You lead the comic book direction and I'll do the art. Cái đó thì cần nếu như là mình tạo một cái hướng đi cho cái chuyện ấy, cốt truyện ấy, nhưng mà cái đó khó lắm nha, cần một cái đầu óc sáng tạo và mở. Nói chung là cần một đầu óc sáng tạo đi. Và thằng này sẽ lấy cái nói chung là hắn sẽ phụ trách cái công việc là vẽ art. Right now I'm just missing the 4 big beats, an opening, one-liner, a twist, climax. Ủa, đang nói hết tất cả những cái phần chính, mặt chính của cái câu chuyện rồi, đưa hết mình hết rồi. If we can get those set in stone, I feel like we can take it from there. So let's visit the Mind Palace one at a time. Think of the perfect opening to a superhero comic. It's the first panel, so it needs to be big, striking, makes you just wanna read. Crossbones opening shot. Ok, cần phải nghĩ một cái cảnh mở đầu cho chuyện Crossbones. Để xem là I can think of 2 possibilities. Ok, có 2 lựa chọn. 2 lựa chọn. Thứ nhất là coi như phóng ra từ trong tủ lạnh, thứ hai là coi như phóng ra bể luôn cả cái tường. What was he inside of it? Wait, đáng lẽ mình nên chọn cái tường thì nó sẽ hay hơn chứ. I could turn the fridge into a supervillain. Tried was Crossbones for days, but through dry wet, he escapes the fringe's clutches. Thật ra mình nên chọn cái tường hơn.
mà mình lỡ ấn chữ Z chọn tiếp rồi nên thôi kệ, mình chọn cái phóng ra từ tủ lạnh cũng được. It's a bit close to the super oven villain from issue 37, nhưng mà what's a fan comic without some infringement, right? Mình nghĩ thì đối với Sans thì coi như phóng ra từ tủ lạnh thì vừa ngầu mà vừa hài, vừa khôi hài. Alright, thank you so much for your help so far. For weeks now, I've had sleepless nights thinking about this. Okay, mình vẫn đang quay video. Okay. Crunching the hours just to get the first pages done. Oh, right, we need to think of an iconic one-liner. Okay, một câu đoạn ngắn, đơn giản và dễ nhớ, giống như là một cái slogan vậy. It's as important as the opening. Iconic one-liner. I can give him one. Something he said earlier worries me. A smash hit. A smash hit? Is he saying that because... À, đúng rồi. Lý do là vậy sao? What about breaking something? Brilliant. Đúng rồi. And I could bolden the text to give it more emphasis. Đúng rồi. Thì sáng tạo lên nào anh trai. Hãy mở mang đầu óc lên nào. Think outside the box. Hãy nghĩ ở ngoài cái hộp. Because his delivery is always perfect. It's just like a real comic. You have bigger help than I thought. Chắc bạn. Đi nè. It's coming along. Now, it's time for the iconic twist. Plot twist rồi mấy bạn à. Một cái mạch truyện. Cái hướng cua của mạch truyện. All good comics have one, superhero or not. It shouldn't leave the reader craving more. Maybe there'll be another twist or something. Một cái cua trong một cái cua. Mình nghĩ thì nếu như mà nói theo một cái dịch theo tiếng Việt thì trong một cốt truyện twist thì là kiểu như là một cái khúc cua trong một cái cốt truyện hướng đi ấy, giống như một cái hướng đi bạn đang đi thẳng là coi như bạn biết ok cái này sẽ theo như cái này, rồi tự nhiên bung một thứ khác xảy ra hoàn toàn mà làm bạn cái gì đó khiến bạn phải ngạc nhiên cái kiểu, và nó làm cho các bạn kiểu là coi như mình chưa bao giờ nghĩ tới cái kiểu này bao giờ, mình chưa bao giờ nghĩ tới cái câu chuyện sẽ đi theo hướng này, và có những sẽ làm cho người đọc là coi như sẽ cảm thấy cái câu chuyện này càng thú vị hơn, bởi vì họ không biết thứ gì sẽ xảy ra, bởi vì có một cái khúc cua ngay cái chỗ đó làm cho cái suy nghĩ tư tưởng của họ với cái sự kiện xảy ra tiếp theo hoàn toàn bị thay đổi, làm cho họ càng muốn đọc hơn kiểu thế. Crazy twist. I can only think of one fitting thing. Oh fuck. Damn, này khó nhỉ. Một cái bánh nướng, đó là một cái máy làm nướng, máy nướng, hay là cái tủ lạnh trống không. It was an oven. I wonder if I can work with it. Yes, tất nhiên là có thể được rồi. Yes, the reason the fridge is a lot like the super oven is because he is super oven in disguise. It's awesome. The perfect twist. Okay, it's time for the ending. Okay, đoạn kết. Hồi kết nào? Hồi kết là như thế nào cho nhau nha. Tất nhiên là coi như khi mà đọc một cái chuyện ấy thì mình sẽ muốn một cái kết đẹp. Tất cả mọi người muốn thế, một cái kết có hậu. Nhưng mà bình thường thì coi như có một cái khoảng 1% tới 1-5% trong những cái manga đó hắn sẽ là sẽ sao nhỉ? Hắn sẽ cho ra một cái kết thúc không được đẹp lắm. Nói chung là một cái kết thúc bad ending. Nhưng mà vẫn nhận được rất là nhiều lời tích cực, lời feedback từ người đọc, bởi vì tất nhiên là cái chuyện vẫn hay, nhưng mà cái kết lại không có hậu, cái kết lại là bad ending. We can mess this up. The conclusion has to be thrilling. Nhưng mà hầu như thì tất cả những cái chuyện đọc thì bình thường sẽ luôn luôn là quay về phía tích cực hơn là tiêu cực. Something that gets readers ready for the next comic. Everyone knows each comic is just a setup for the next one.
Ok, thì hắn đang nói trong cái đoạn là coi như cái đoạn hậu kế này coi như hắn có thể làm cho người đọc và coi như cực kỳ muốn xem thêm, muốn đợi thêm một season 2 ấy, một phần 2 ấy. Thì có nhất tất nhiên là cái kết phải có hậu để main phải cần sống kiểu vậy. Nhưng nói chung là coi như main chính nó phải gì nhỉ, main chính nó phải có cái gì đó mà coi như vẫn còn cái gì đó ẩn giấu trong hắn, hoặc là coi như một cái filler mới, một cái filler mới đang chờ đón nhân vật chính này, bởi vì vẫn còn rất là nhiều thứ mà nhân vật chính vẫn chưa thể hiện ra cho người xem, làm cho người xem phải kiểu muốn đọc thêm, muốn đợi thêm cho season 2 kiểu vậy. Cho nên là coi như mình cần phải có một cái có hậu ở đây bây giờ, hoặc là không thể only one can tie this together to chill out now. Oh, one of his classic jokes. That's exactly right, he does those. Đúng rồi, Crossbones hay làm vậy. Crossbones hits Super Oven with one of his classic jokes. This angers Super Oven super much. Câu chữ hay đấy. The ensuing rant is enough to drag into next week's comic. The pieces are coming together. The opening, the one-liner, the twist, the climax. Được rồi, đã có đủ rồi. I can do a comic about Crossbones' left tire going flat, or one that takes place in his high school days. Or I can make up a tragic backstory, and it will definitely be canon later. Canon? Sao? Wait, could I tie that and the high school story together? Maybe it will turn out into its own spin-off series. How many chapters do you think there will be? Hả? Ủa rằng bây giờ thanh niên ngồi bên phía bên này rồi. Was I sitting here before? How long have I been in the Mind Palace? Khá là lâu rồi đấy. Mình phải chạy thôi. I think his money should be done by now. Sorry about that. I have to be more careful with how much thinking I do. Thanh niên này ở trong suy ngẫm lâu quá mà mình phải chạy đi chơi. A little too much. You end up losing yourself in ideas. And ideas are good, but they'll happen if I just think about them, you know. Nếu cứ suy nghĩ về những cái ý tưởng đó thì không được. Mình phải ghi cái ý tưởng đó ra, mình vẽ cái ý tưởng đó ra trên giấy. That settles it. You gave me the inspiration I needed to start making this comic. As thanks, you'll be the first one to get a copy. Ooh, as soon as I'll make it. I'm not sure when. Với lại vẽ một cái comic, là một cái comic thì coi như cần rất nhiều thời gian và sự kiên nhẫn nha các bạn. Cái đó không có dễ đâu. For my progress reports on Undernet for future updates. Nghĩ thanh niên này sẽ có động lực sớm thôi. Thì coi như làm những thứ đó rất là nhiều kiên nhẫn, cực kỳ nhiều kiên nhẫn luôn. Nhiều kiên nhẫn tới nỗi mà coi như một người như mình tới nỗi không chịu được chứ. Big Arrow, welcome to the Big Arrow. For all your Big Arrow needs, all your conveniently obscuring Big Arrow needs. Big arrows, small arrows, medium or lightly toasted, we've got them all. Unnamed comic books. Unnamed book. I missed my chance. Oh, there's a torn comic page here. I'll take that. Nãy giờ mình nhận được cái gì nhiều vậy? Comic đây sao? Cái thằng này nhìn khá giống như là coi như một trong những cái model mà bị bỏ đi trong Undertale nè. Greetings customer. Will you care for a dog treat? Ok. Mình chưa kịp nói luôn. Don't answer that. What possessed you to walk up to a stand marked dog treats? Are you that desperate? Actually, you don't need to answer that earlier. I really do have better things to be concerned with than your evident starvation. Skedaddle, cút ra khỏi đây. Nói chung là hắn nói mình là coi như dog treats là đồ ăn cho chó mà, và mình là con người, và mình là thứ nhất là mình không phải là con chó. I don't care if you're buying for your dog friends. This is a dogs only stand. Yeah, có chó thôi.
Not that I'm seeing any of your friends behind you anyway. You want to know where they ran off to? Follow the word beach. It's hard to appropriate that they've left me behind to man this sad excuse of a shop. While they're putting off their responsibilities and having fun. So much fun. Well, they're Commander, a hero of heavy is... You've heard too much. No, actually, maybe you've heard just enough to help. Giúp cái gì? Muốn giúp cái gì? The Commander, who else? 30 năm trước, our Commander was a leading inspiration in a time of civil unrest. When the weight of our continued entrapment grew heavier, he single-handedly stepped between the two crowds and united us to keep pushing on. Now, these days are long behind him, but the history books recognize that event, yet not the man who ended it. That's why the Navy has been cooking up a surprise for the Commander. Not that it's gonna happen if I'm stuck in this forsaken booth. So, it's up to you to deliver my instructions to Navy scouts. This is all top secret, of course, so you'll get them in the form of code phrases. Shall I give them to you now? Or do I need to repeat it myself? Cứ đưa cái mã code, câu code đi. Alright, commit the following phrases to your memory. Okay, for doggo. Ẵng, gâu, ẵng. Off, woof, arf. Và lesser dog là bark, yiff, bark. Ẵng, woof, ẵng. Và lesser dog là bark, yiff, bark, okay. Doggy, quang, bao. Quang, bao. Wait the dog. Boy, okay. Do this right, and there may be a change for you after all. Speak to me. You haven't finished your task yet, have you? Okay, arf, woof, arf. Bark, yiff, bark, let's go. Quang, bao. Boy, giống như bên theo khi mà mình tương tác với lại con chó trong con Greater Dog trong Rubies. Oh no! Lộn. Ok, mình sẽ đi qua phía này bởi vì mình không biết tụi hắn ở đâu cả. Trên này là cái gì đây? Sao giống như chỗ Muffet vậy? Ồ, mình quay lại đây rồi sao? Muffet có trong này không? See you. Good, just fine. Thanks for asking. Sitting here, waiting for actual customers to conduct actual business. You wouldn't be here for any other reason, will you? The answer is no. Cookie, Imom, get over here and buy something. Gì mà căng vậy chị hai? What do you want? Đồ này đi. Cho nó 50 gold nè. Nói chuyện trước đi. About. You still don't know what this place is, do you? You see, nobody bothered filling it in, so now it's my job to do so. You're standing in the Spider Bakery, and they fill me in once was not clueless. Our motto is your satisfaction comes first, but your goal comes close. Tất nhiên rồi. That being said, sự hài lòng của bạn luôn luôn ưu tiên, nhưng mà vàng của bạn thì gần đó. Nói chung là đi sát ngay sau. That being said, it's my domain, and there's no one around here. For example, I prepare a special one for you, but I think you would regret hearing it. Wasn't sure if you noticed, but that exit behind you looks rather far away from where I'm standing. Sao mà Muffet ở trong này nó nghe nó hơi tàn động nhỉ? Bình tĩnh nào. Thôi, xin lỗi chứ này nào. Xin lỗi. For what, may I ask? For running no one chance to say I'm over here. Oh, in that case, you're gladly donate your flesh to my cause, yes? If you're
so absolutely guilty. You, do you even know why you're apologizing, human? Em xin lỗi mà. Sao chị lại nói cái giọng ác của em như vậy hả? I know why. Apologize profusely. Fine, I get it. I do get it. Besides, if anything happened to you now, you're all drawing from the ire. It'll draw ire from certain sponsors. So, consider this one thing forgiven. Your attendants, on the other hand, your gold-lined pockets can do the talking. Nations, that's part of our charity incentives. Với lại mình giúp mấy con nhện bên kia của hắn rồi đấy. Cái mà hắn vẫn bực mình. Set of mouth-watering prices for reading a certain amount of goods I can't pause. You assess new tiers. Each tier reach means our delicious treat from our scraped food menu. We had to take it off due to health concerns, but I had to get rid of inventory somehow. It's like a collector's item for every notable donation we make. Isn't that cool? Just got to notice to say that. Gọi lại. Naturally, your donations will be put to good use. For starters, we're thinking of renovating the place a little. Like a grand reopening of sorts. It's a surefire way to draw new customers in. Normally they're so boring, refusing to even set a foot in. But after this, by the time they realize they're into Spider Bakery, it'll be too late. Donations. Don't think about it too hard. It's a simple exchange system. You then go to me and you'll get our rarest pastries for your trouble. Well, I use the funds to refurbish the bakery into something more presentable. Win-win. Clean up the cobwebs you wish. Okay. Dạo này việc làm ăn kinh doanh như thế nào rồi chị Muffet nhờ? Chị vẫn còn giận em nhỉ? Em xin lỗi chị nhiều lắm nhưng mà Take a wild guess. You're the only one here, so I think that speaks volumes enough. It's just a temporary setback, of course. I'm not one to just slowly die. I'm not in charge of this business. The entire thing is under my control. So, it makes me the only one left who can save it, doesn't it? They can. They would sooner see me working the counter at Grillby's. You won't want nothing else but the fastest imaginable death granted on me. If you're not one of them, don't let me rely on anything but your call. Help wanted? Cần sự giúp đỡ sao? Help, despite what I just told you? Listen to me. This type of work can only be left to the delicate touch of a spider. Feel free to go burn other monster kitchens. Though, helps drying up my sales. Nhưng mà tôi thích nhện. So we have that much in common? Very well. I guess you can waltz all over my affairs after all. Not. Does that act really work where you're from, human? Wait, what kind of pastries do humans make anyway? Oh, the heck with it. If you're so desperate, let's have you bake something. But you start a fire, you're getting locked in a room with it. Bình tĩnh! Are you up to the task? I wonder. Cooking start? My, how very poor of you, Kiri. Oh, well, it's your fate. Mình bắt đầu làm luôn hả? Nấu ăn ngay tại đây luôn. Cooking start. Welcome to the kitchen. This isn't exactly how I envisioned you being here. Well, I'd like to believe you get to know my oven better this way. Now then, today we're going to bake the soul puff. Hôm nay mình sẽ nấu món tên là soul puff. Linh hồn puff gì vậy nhỉ? Hoặc là cái bánh linh hồn nhỏ. Yeah, it's a rather simple pastry, which I chose specifically to meet your skill level. As implied before, everything here is at your full disposal. As much as I'd love
not to babysit you. I know you're messed up even to something this basic. Tuy nhiên thì mình sẽ không làm cháy bếp của nhà người khác, của chỗ người khác. That's why I'll grant you some mercy and at least set out the ingredients. Let's have you start with picking one of these dry ingredients. Trước tiên thì chắc chắn sẽ loại ra cái này rồi, cái này sẽ loại ra, cái này là đất. Tiếp theo thì mình nghĩ là coi như mình nghĩ là không cần một cái muối, không cần muối đâu. Bây giờ thì chỉ còn lại bột hoặc là đường. Tất nhiên để làm cái bánh thì mình cần bột rồi, nên mình sẽ chọn cái này. Flour, I know we're making something simple, but you couldn't have gone any simpler than that. I'll go with these wet ingredients next, please. Tại răng là có răng là có hồ dán trên này, keo trên này. Sữa đi. The skeleton delivers these to me by the boatloads. Wonder where he gets it from. Sữa thì từ đâu trời? Không rõ nữa. Dưới này có sữa sao? Nhưng mà sữa từ đâu? This next ingredients, the final one. So choose wisely. Tất nhiên, nhẹ. What a fantastic choice, dear. I actually happen to love spiders myself. Tôi cũng thích nhẹ. Let's confirm what we have. Flour, milk, and spiders full of silk. Are these what you'll be using? Mình nghĩ thì coi như để làm bánh thì mình thay vì dùng sữa thì mình đáng lẽ nên dùng trứng. Nó sẽ ok hơn, nó sẽ tạo ra một cái bánh mông lan ngon hơn, cái bánh mông lan ấy, kiểu vậy. Nhưng mà sữa thì cũng có thể dùng được, nhưng mà sữa bột và bột bánh và cái gì đó, sữa bột bánh và cái gì quên rồi, trứng, đúng rồi, và trứng để có thể làm được một cái bánh ngon. Tất nhiên là có nhẹ nữa, nhưng mà kỳ chịu, đây game mà. Wonderful, onto the fun part. First we'll mix everything together. Đơn giản quá nhỉ. This will be the most crucial part of how pastry comes out. Đúng là vậy. Tất nhiên là có bột bánh trong đó thì chắn sẽ ổn hơn. So put that forehead of yours to use and perform each step as I tell you to. You're free to take it at your own pace, but preferably the faster the better. Ok. Nhanh hơn thôi. Làm sao đây? Mix. Ok. Yet. Ok, hiểu rồi. That's enough. Well, the dough looks solid enough, but the real truth will come out when you see you eat it at the end. Tôi ăn. Muffet ăn được không nhỉ? Oops, did I neglect to mention that? I thought it was obvious. Of course you have the taste test. Cứ nhẹ cho đó bạn ơi. You wouldn't seriously risk the life of my customers for your safety, please. Use your cutter, my little master chef. Show us all how to use it. Bình tĩnh từ tốn thôi, mà không hiểu cái từ HOW này là như thế nào, nhưng mà hắn có vẻ mạnh bạo đấy. All that suspense, and you haven't even cut one finger off. That's a shame. Cái nhìn ta như thế nữa. Now that I don't trust you, but I'll put this in the oven myself. Don't worry, you won't have to count the exact seconds until it's done. Sao lại phải đếm giây chứ? My oven has its own timer. Được, con lại tự nấu đi nha. Khi nào xong thì sẽ tự biết. Good treats come to those who wait. Tất nhiên rồi, rất kiên nhẫn. Nhất thì rất kiên nhẫn cho mấy thứ này, còn mình sẽ không ít nhất thì mình sẽ kiên nhẫn cho mấy thứ này.
Còn về việc mất kiên nhẫn trong việc đăng video thì đây mình đang làm đây, mình sẽ hy vọng là sau cái video này thì mình sẽ bắt đầu đăng video nhiều lại như bình thường. Kiểu như là 2 ngày một video, 1 hoặc 2 ngày video, và sau đó là coi như tới những cái video đặc biệt hơn thì sẽ mất lâu hơn chút. Vậy thì kiểu vậy là những video mình edit ấy. Well, this should be it for now. Now we wait, I suppose. Dạo này ổn không chị nhỉ? Dù chị Muffet nó có vẻ mỏ rất là tàn ác, mỏ hỗn, nhưng mà em vẫn biết chị vẫn rất là đẹp gái các kiểu ấy nhỉ, nên là em cũng muốn kiểu mình đi đâu đó chơi ấy. Chị hiểu ý em không? Đang nghĩ sao? Now what is that your business? You're here to help me bake pastries, dearie. Not chit chat. The day's away. Nói chuyện phím một chút đi nào. Muffet có vẻ stress. Not like I've been trying to hide it, but it would be unwise of me to spend my troubles on a stranger. Tôi muốn làm bạn với tất cả mọi người, kể cả chị đấy, Muffet à. Children like you never understand. They only ask too many questions. Tôi sẽ hiểu mà. You just keep setting yourself up. Let's test you again. What I'm about to describe, it's a hypothetical. It did not really happen. Suppose you're managing your own bakery. The logistics don't matter. You're doing well enough to be sustainable. You've got regulars, a cozy atmosphere, people to talk with. But if the opportunity were to present itself to expand your business beyond a niche, if someone rich gave you that opportunity, would you turn it down? Ở đây thì Muffet nói rằng là coi như khi mà mình bắt đầu một cái quầy bánh ấy, làm bánh ấy, nói sao cho dễ hiểu ta. Nói chung là coi như mình muốn mở một cái quầy bán bánh, và coi như có một người nào đó người nào đó giàu tạo cơ hội cho mình để có thể mở ra một cái quầy bánh mà coi như nổi tiếng ấy, để có thể lấy được nguồn thu nhập ấy, thì bạn có sẽ có bùng cái kèo đó không? Cái bùng kèo đó nói chung là coi như từ chối cái kèo đó không? Tất nhiên là không rồi, vì đó là cái cơ hội của mình coi như kiếm ăn kiếm sống mà. No, you wouldn't. Mình lỡ yes à? You only say you would because you're not living in the moment. Đáng lẽ mình nên chọn không mà mình lỡ yes. Money is the force through which your passion comes alive. Without money, your passion rests only within you. That's how the world works, and that's why you take the opportunity. Đúng rồi. You allow that conniving leacher to host events in your establishments alongside his rich buddy. Chắc là nói về hội nhà xương hả? You let them drive away your regulars in favor of all these other faces you don't recognize. But who cares? Everyone knows your bakery now, and you are doing better than ever. Stuck in a dream. Chỉ là một giấc mơ thôi. Until it hits you that you got this far only because of them, which puts them in a position to take it away from you. And they will get too big for their britches and cut ties. And the rumors will spread. What did Muffet do? They'll say as they gravitate towards the ones who ran, rather than the one who stayed. You will look back on all your hard work, all of it used up to fund someone else's playground, as they forget about everything you sacrificed to trust in the judgment. And then, only then, you realize I should have said no. That's how the world really works. Muffet thở dài. Cảm thấy sao rồi? Better. Getting there, at least. I don't know. Thì nói chung là coi như con Muffet đang nói thì
Thì mình tóm tắt lại là coi như cái người giàu đó cho mình tạo một cơ hội để mình làm ăn, thì tất nhiên là coi như mình sẽ giống như là nhận được một cái cái gì đó, một cái sponsor kiểu vậy, được tài trợ ấy, và coi như mình phải làm việc cho họ để mà coi như nhận tiền. Và coi như khi mà mình giàu lên thì coi như ai cũng sẽ được nhận fame các kiểu, và coi như tất nhiên là coi như nhận tài trợ thì coi như phải chia tiền các kiểu. Nhưng mà bởi vì coi như cái người kia là người giàu, và coi như hắn đã coi như tài trợ cho con Muffet này, và coi như cho tới khi mà coi như Muffet nghĩ rằng là coi như mình đang đi theo đúng con đường và được làm nhiều tiền ấy, thì tới lúc đó thì coi như cái thực tế nó sẽ nhận ra, thì coi như tất cả mọi thứ hắn làm, tất cả những cái việc mà coi như hắn đã cố gắng trải qua, cố gắng làm việc, coi như chỉ để mà coi như nhận được cái sự công nhận của họ. Nhưng mà họ lại là người mà coi như điều khiển cái tham vọng và nói chung là đưa tiền cho con này ấy, chứ không phải là coi như hắn lấy được tiền từ mọi người xung quanh. Bởi vì cái thằng kia là nhận tiền, cho nên là coi như hắn có thể, và cái thằng mà coi như tài trợ cho con này cũng có thể coi như bùng kèo và chạy với tất cả những cái tiền đó, lừa con Muffet và lấy hết tiền. Bởi vì lúc đầu là coi như hắn là một người giàu, hắn muốn tài trợ cho con Muffet và hai người chia tiền cho nhau, nhưng mà hắn lại là người giữ tiền, bởi vì hắn là người tài trợ hơn, bởi vì hắn kiểu như boss ấy, kiểu thế. Theo như mình nghĩ là vậy, là nói chung là cái cuộc sống của mình đang bị điều khiển bởi cái người khác kiểu thế, chứ không phải là coi như được điều khiển bởi tất cả mọi người. Bởi vì ở đây nói là coi như để được tự do thì phải là lấy cái số tiền đó thì phải từ mọi người ra, nhưng mà tất cả cái số tiền đó là từ cái thằng kia ra. Nhưng mà cái con Muffet lại là cái con nhưng mà Muffet lại là cái người mà là cái người làm việc chăm chỉ, nặng nhọc các kiểu. Nói chung là coi như hắn đang kể một câu chuyện vậy thôi, hắn đang nói về cái phiền muộn của hắn đó. I don't know. That's why you're here. The real reason. The pastry made by a human. You surely put the bakery back on the map. Perhaps back to a point where I can lead it without anyone's help, but here we are. Cooking with a human I was supposed to kill. Nó ăn cùng con người mà đáng lẽ ta đã giết. See, I just can't help but rely on others, can I? Makes me wonder sometimes, where would I be without my spiders? Câu này thì chắc chắn không phải rồi, nhưng mà phải nói là coi như bọn nó sẽ ở đâu nếu như không có Muffet. Không phải là coi như Muffet sẽ ở đâu nếu không có bọn nó. Hãy nghĩ ngược lại đi. Hey, they'd be hopelessly lost, stomped on, swatted, screamed at. Without me. Bọn nó cần Muffet. There it is. It's the words. Saw them coming from a mile away. I wasn't looking forward to hearing them. Not at all. They really thought disgusted me, having to hear what I already knew from you. But not only are you right, you are the only person who's ever said that, ever. And in that sense, maybe you're not such a bad human after all. That'll be the only time you hear that from me for free. Your next compliment will cost you big time. Nghe rồi. Bánh đã nướng xong. Right, the pastry must be done by now. Wow, nó nhìn đẹp thế. Well, the humans got some training after all. The pastry turned out absolutely perfect. Wow, bitch, nhìn đẹp vãi liền. Không ngờ là mình có có tài năng làm bánh chứ mấy bạn à. Mình đùa thôi. Thanks to my guidance and subliminal control over your actions, of course. Đúng, vì mình chỉ cần lựa chọn thôi mà. I really am the greatest. Tất nhiên rồi, chị Đại luôn là nhất. Muffet giggles. Muffet giggles for half a minute as I stand there. Cái gì mà cười trong khoảng nửa một phút không vậy?
nửa phút. Anyway, here's your free sample. Đợi chúng mấy bạn à, mình cần phải lau kính. Kính của mình bắt đầu bị gãy rồi, bị mơ. Ok, got the soul puff. Đúng là soul puff rồi. Có thể nói cảm ơn rồi sao? Actually, you were expecting me to save for a while again, right? You blurt out all these niceties and then get people to wonder what are they for. It's not a bad trick. I just might use it to confuse you one day. Wow, đó là một khoảng thời gian mình thấy khá là cute, khá là dễ thương nha mấy bạn ạ. Khoảng thời gian của Muffet. Dù sao thì Muffet cũng là một trong những nhân vật thích nhất của mình. Mình hết tiền rồi cho nên mình không thể đều hết tất cả luôn. Come back whenever you like to spend money. You know, I wasn't so sure until you came along. But bearing witness to your cooking methods, I realize now, more than ever, I've got no excuses if a human can keep up with me. This is where the grand comeback of our bakery really begins. We have to get to it, so I'm afraid this is all the time we can afford. Okay. As for authentic human pastry plans, looks like they will be permanently shelved. Tất nhiên rồi. Cảm ơn Muffet. But I'll bet you taste awfully sweet. Chị muốn ném em mà. Ôi chị ơi, em chỉ là một cậu nhóc thôi mà. Tại sao chị lại chơi thế? Cô cho em gọi cảnh sát bây giờ. Cảnh sát có vật. Something in my pocket, so when did this get here? Spider silk. Hết rồi. Chỉ có như vậy thôi. Và bây giờ mình có một cái gì đó. Một cái spider silk. Cái gì đây? Key item of soft fabric like silk given to me by Muffet. Am I the spider silk? Như vậy thôi sao? Journal có cái gì không? Wow, có nhiều việc cần phải làm chứ. Mình nghĩ đó là một cái khoảng thời gian khá là vui, khá là cute với lại cùng với lại Muffet, cho nên là không cảm thấy phiền gì cả. Mình thấy cũng khá là hay chứ. Oh, hello. What the fuck? What's that? Just one of them festival goers. You don't look like you're one of here. Yeah, I'll say, you come all the way here for the festival, kiddo. Say, that's about a bonafide boat ride. Get you just about anywhere you wanna go. Yes, sir. You up for it? Hiện tại chưa? Dang, well, offer's always open. Đúng rồi, bố mày sẽ luôn quay lại. Vì bon là nhất. Yeah. Bây giờ thì mấy con chó kia đâu? Con chó kia ở đâu hả? Con đường dài vãi liền. Mình không biết mấy con chó kia ở đâu cả. Vì sao thì mình cũng đang cần làm cái việc. Không, hình như là ở dưới này thì đúng hơn. Đúng rồi. Sao mà mình quay lại đây? Tụi hắn ở đâu? Hắn ở đâu nhỉ? Không, cái chỗ này đi rồi, đó có nghĩa là rất có thể tụi hắn ở phía dưới sao? Thôi thì mình có thể dùng cái đường này đi xuống được. Fuck. Nó là out of order. Bây giờ chắc mình sẽ đi qua bên này vậy. Không biết tụi chó kìa đâu, hy vọng là ở trong một chỗ cho mình dễ hơn. Oh, hello. Oh, you met the leader of the Spider Scouts herself?
She's quite a persistent saleswoman. I suppose I can't really blame her. She's been trying to scrounge up money to reunite her family. Business used to be booming for her, but apparently things changed. Reaching the end of the Navy zone fills me with determination. Nghe là con chó ở phía này sao? Be a leader with the Royal Navy. Join today. Coffin Keep. East Stardust Woods. Stardust Woods. Hy vọng gặp người đó chưa? Hey, you know the well that's across the river? Yeah, what about it? I heard there's a train at the bottom. Really? All this time? How come nobody's gone and taken it then? Well, you see, they say that place is haunted. Human house for freedom still. From yonder grave. Ah, don't say stuff like that, man. Ghost stories freak me out. Cái căn phòng bí ẩn mật sao? Mà con chó ở trước đây phải không? Mình quên mất cái con chó đó ở đâu rồi. Con Dog Trick Smoker ấy. Ồ, có cả thanh niên đứng ở đây luôn. Có đi đúng đường không ta? Hy vọng là mình đang đi đúng đường. Mình nghĩ là đi xa quá rồi thì phải. Ok. Yo, what the fuck? Barus, Sans, đang làm gì vậy? Yes, I am Papyrus. I too enjoy spider-based confectionery goods. I'm Crossbones, I love the spider guts pixel. Không biết mình vừa nhìn thấy cái gì hả mấy bạn? Suppose we should introduce ourselves, shouldn't we? The name's Herschel. It's Herschel. This is my daughter, Polly. Hi. The two of us have got the mighty fine profession. We call it garbage. Tôi thu thập rác, đó là nghề của tôi đấy. Nghề chuyên nghiệp. You see, humans are always throwing out so much junk. We usually wash down from the surface and collect over the crystal springs. Other times, the water couldn't put it over here. Don't want trash mucking up the waters, so we go fish it out, and we take it over to Mr. Boom's shop, get a price right, and let him auction it. Come a few days later, we make a mighty fine profit. It's alright. I like to think it's more than alright. Oh, there's our stop. Vui đấy chứ. Yeehaw, what a ride. Come again. But don't. Bây giờ phải quay lại rồi. Cái này tiện mà. Cái chỗ này mới nhỉ. Cái bên nói chuyện có nhiều người thôi. I go inside, but when I'm real daring, I go in and snout. That is why I appreciate the true value of heart. A lot. The sand under me is tepid. Can I fix this? Thằng này có question mình sao? Buddy, you're the helpful type, right? You fix every problem that every stranger ever throws your way, right? Everyone needs to be like you. You're a tree from the skies. See, the string of my guitar broke into two, and the sound is like blink, blink. Find me a strength, little helper. Any strength, and we can up-plinkify like tropical blues. Okay, thanks. I'll be waiting for the strength in the meantime. Blink. Nope, that's still terrible.
Bây giờ mình cần tìm cái link gì đó cho hắn à. Và các bạn thấy cái thứ gì bên kia không? Đúng rồi, chiếc tàu ngầm quen thuộc của anh Zai. It's your average part-time land submarine. Submarine doesn't parking ticket on the porthole. Hello. Hello anh ơi. Sao không nói chuyện bán được nhỉ? À, thanh niên ở đây. Là cái nào nhỉ? Là cái arf, woof arf này nè, đúng rồi. Again with the code phrases, jeez, she worries me too much. It's a good thing I've been studying some of these words. Okay, let her know I'll be ready. Okay, tiếp theo là con này. Chết rồi. Như là bot zip. Huh? Maybe a slight advantage here. Hy vọng là mình chọn đúng rồi ha. Ok, con doggo tiếp theo nè. Ủa, đây chỉ là I suppose only time will tell. As well. Oh, đây chỉ là con Toby Fox thôi. Tell the greater dog I have a message for you. For it looks to me with anticipation. Boy. The greater dog thanks me, I think. At least supervising this game. Ok, mình nghĩ mình chọn đúng rồi. A recycle bin. Not to be confused with a trash can. Ok, không thể nói chuyện với hắn từ trên kia được. Tiếp theo là con này. Please tell us what we can do for him. Mình muốn skip qua một đống hội thoại. Mình không nhớ mấy bạn chắc là Bow wow wang wang. When there is something I love, do better. Don't worry, we got this. Thấy đúng vậy? Nghĩ là đúng rồi đấy. Nghĩ đúng rồi. Yeah, the boss's plan was top notch. See, the less we had any clue to what to do, the greater his plan was. Yeah, now we's like lost little lambs here, beaching it up. Kinda reminds me of that vacation thing I hear about. Actually, on the occasion day, the boss might hear us. Oh, that's one more time thinking it's gotta be trouble, It's like the boss says, if you're slacking, put some hustle into it. Watch this, kid. This is how our power slack in training. Harry and Harry không làm gì cả. Do nothing different. Nothing to see here. We're power slacking to the max. My shoulders are stiff. Ok. Hết việc là sao? Hết việc rồi. Chắc vậy. You're itching to get a hole on my fishing line, are ya? Gee, you might as well be asking for an arm and a leg, you know? Yuck. This here's my lucky fishing hole. I wouldn't trade it for all the carbon on the moon. But hey, how about this? I happen to got a spare line and I might be willing to trade. If you can procure me some fish bait. And yep, just fish bait's fine. Ok, mình chỉ cần tìm mồi cá. Of course, good luck finding anything like that here. Yeah. Mình đang cần cái dây câu cá đó để đưa cho cái thằng kia. Mình không biết kiếm cái dây đó ở đâu mấy bạn ạ. Hay quá, nãy giờ mình đang quay. Tưởng mình không quay. Okay, let's keep it going then. Trước tiên chắc mình phải đã nói. Hi, I do hope that my instructions were relayed down to my exact cadence of speech. Because we don't have time to check, everyone's ready, so we need to double time this. Private, you will now receive your final task in the form of your own code phrase. The dog is in the library.
Also, be there immediately and notify him of surprise happening outside the building. Ah, and one other thing. Do you recall when I told you about the old commander's glory days? Well, just be gentle with him because he still worries about it. Will you don't screw this up? Are you still mocking about here? Father God, the phrase I gave you. The dog's in the library. Move! Gì mà căng vậy? Fuck, man. Bây giờ cần làm gì? Oh, hello. Oh, the Guiding Light Festival. So many food vendors, so many options. The only problem is eating everything there is to taste. It's all mostly the same as you aspire. I need something new. Will you care to assist me, stranger? Okay. Delightful. I'm not expecting you to travel far. Something nearby will surface, as long as it's something different. Once you find it, place it at the top of your head. That way, I'll know it's meant for me. These are assistants as well. Quite pickle indeed. I said I don't expect you to travel far, and if the food vendors don't have anything of interest, perhaps a nearby festival game. Chả biết nữa. Sao nhờ? My hand gravitates towards the piano. Press a key. Huh? Da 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 da. Hey, itching to play some ring toss? So am I. It's out of order, so we both need to wait. Well, you can play if you want, but as you can see, there's a shortage of prizes, and the point was to throw the ring set. I'm too wide to toss ring set. So guess you're out of luck, kid. Price is out of order, capiche? Fuck. Cứ tưởng mà đó là cái chỗ đúng cơ. Thế thì chỗ nào đây? So you're looking for something special to eat? I know that when in a golf club, it was the most special day of my life. I'm not saying it was good. Thôi. Oh, this is for me? That's grassy scent, that rounded shape. I simply must see how this tastes. Words cannot describe how disgusting that was. I loved it. There's something so terrible. You deserve a reward, and so you may have the ball, or rather, what remains of it. Judging by where I spit towards the noise from my head. Ok, thế là ở bên này hả? What the fuck? Ở đâu vậy? Newly unearthed something like any of you who just tried killing me with a golf ball. But given the look on your face, I'd say you're responsible for that. And on one hand, you did hit the target, just not in the way intended. According to the official rule book, yeah, you get a consolation prize. Just make some rule and come back for it. Bỏ cái gì ra đây? Chắc bỏ một cái spider latte đây đi. Yeah, here you go. Super dog. Huh? This used to be a golf spear, but now after how much it's been chewed, it's a golf dodecahedron.
Chết cha. Fuck. Let's go. High score. Kỷ lục mới. Quá hay. Một kỷ lục mới nữa. Có kinh điển cho anh Bon của chúng ta. Liệu anh có thể lập công lên 14 hay không? Chúng ta sẽ biết sau vòng 5 giây nữa thôi. Dưới 5 giây luôn. Cái xương nó lên nhanh vậy. Oh shit. Cố lên nào. Gamer. Đúng là gamer chân chính là đây rồi. Liệu anh Bon có lập công thêm lần nữa hay không? Và tất nhiên là câu trả lời chính là có. That's 2 victories. The amount of bones it takes to make a crossbones. Here's your allowance. Yeah, 39 gold, yeah. Ok, nhưng mà mình có super dog rồi, mình có thể đưa lại cho con này được hay không? Thank you for giving me something so horrible. I've treasured it. We will treasure this memory forever. Để mình xem thử cái super dog này có gì nào. Super dog. Bootleg merchandise complete with a pair of shades. Ok. 20 HP. Non-meat hot dog with a miniature mask and cape. Nói chung là cái decor đẹp. Nhưng mà mình xong cái nhiệm vụ đó chưa? Ok, xong rồi. The dog treat lady gave me another code phrase. The dog is in the library. Mình không biết the dog is in the library, nhưng mà không rõ là cần phải được nói cho ai. Chắc là mình nên nói với anh trai này, đưa thêm advice. Hey, want some cool advice? You should really listen to the dogs. That way the dogs will listen to you. They taught me that gibberish in dog school. Please take it away from me. Bây giờ mình phải đi nói chuyện với con chó đó lại lần nữa hay sao? Figured out what we were forgetting earlier. Great Dog never showed up for festival preparations. The admirals tasked all of us to look for him, but we got too caught up in each other while searching. Just wait, my partner's got blowing in a minute. You gotta build tension like this to catch your opponents off guard. I wish our friends would come back from their break already. It's fun to pretend, but we can't play if it's just me and this watchling. The big lug is rising. The volleyball net for everyone. Seeing its work appreciated. It takes a well-deserved rest. Surviving this game. Con chó nào nữa? Con chó nào mình chưa? But thankfully he turned up just fine. Wait a moment, that smell. Did you have something to do with it? Chắc là gần đây hả? Nó ở đâu? Nó ở đâu hả? Oh shit. Mình chưa bao giờ nhìn thấy chỗ này. Mình chưa bao giờ nhìn thấy chỗ này luôn ấy. Giờ mới thấy. The sight of such bustling village fills me with determination. Không để ý được chỗ này có tồn tại. Honey shop. Come and visit the honey shop. You'll love what we have in stock, or my name isn't Montgomery. Oh, it's you again. I'm sorry I didn't notice you. Oh, là thằng con ong mà mình đặt tên hồi để mấy tập trước. Everyone's been so nice about my new name. I really feel like me now. Thank you. Không sao đâu anh trai. Không cần phải cảm ơn đâu anh trai hả?
The 3 barrels of honey with additional small labels. The first reads honey, the second reads honey, the third reads honey. What tasty looking sweets. I heard the festival. Okay, xin lỗi mấy bạn với cái tiếng còi sang ngoài kia. I heard the festival was known for its local delicacies, indolability. This was correct. Though I'm unsure if the supply will not match my demand. That's politics. Đặt con gấu cứ nói that's politics. You know, I'm curious as to who's running this festival. From what I've gathered, this town has no mayor. And without formal leadership, there's only Navy peacemakers and vigilante shenanigans. That's politics, yeah. Wanna buy some honey? Whoa, nhạc chill vậy. What's that? You want to sell something? Hi, we've got a little entrepreneur in the making over here. Sorry though, dear, but Blooming Buzz has no buying from customers policy. You had better luck with Mr. Boom's shop over in Crystal Springs. Oh, or giving the festival and all, setting up your own pawn shop stand. Aren't you a little dewdrop? What's the buzz? Okay, về cái shop này nào. You wanna know about the shop? Certainly. Well, it must have been a few years ago, yes, when my colony migrated from Sunadao. We set up shop here in the village. I did all the decor myself. It's cute, I know. Let's see, what else? Oh, yes. It's a family-owned trade. Blooming Buzz. Set up in the heart of Starlight Isles. So tourists like you can enjoy local and authentic honey. What part of the underground do you hail from anyways? Về bạn. Name is Bertha Bloom of the Bloom Colony, but you can call me Betty. I hail from the beautiful Sunadale Gorge, culinary hotspot of the underground, and home to campfire. It's also known for its education and colleges. Not to fluff my own fuzz, but I was flower queen and running for years. That is till the prissy broad and her pretty little eyes snatched it from under my wings. But life goes on, don't it? When we're all trapped under the mountain, we gotta get something else to fixate on. Okay, về village, về cái ngôi làng này, ngôi làng Starstruck, huh? Let's see how I remember my history. Yes. So when monsters expanded our ruined home, they were starstruck by the crystals on the cavern ceiling. Looks like a bunch of stars, huh? Folks were enthralled by them so much that they set up camp. It started out small, but soon more and more monsters showed up. Then came the buildings. We have tons to see here, besides the festival stands. The Bed and Bunny is great for catching Z's and Yeats. There's the library that does bingo, the Star Cinema, the beach. Mấy thứ bình thường. And it's all under the watchful eyes of our Navy Scouts. Nói chung là có nhiều người tạo dân làng ở đây từ tạo ra như là họ cắm trại ở đây và sau đó trở thành cái làng. Và có nhiều cái chỗ mới nãy là coi như dành cho chỗ ngủ và chỗ ăn các kiểu, và tất nhiên là coi như để mà coi như chuyện đó xảy ra êm thỏa thì việc êm ái thì Navy Scouts, troops who protect us. Seriously, where are you from? Từ thế giới bên ngoài xuống. I say protect us, but if you ask me, those dogs bark up the wrong trees sometimes. You're talking real protection, and our very own vigilante celebrity is where it's at. Crossbones, look around you. He's the second main selling point of the Starlight Isles. Skeletal hunk of a man. His middle name is Danger. Swooping in to save the day, signing bootleg figures of himself. Always gave me to our local community.
And teaching that batty creep what for? Buddy Creep? Call him Coffin K, okay, Coffin K. Creepy K. He's a lunatic who lives in Manor west of the village. Manor. Yeah, Manor đúng không? Hay là Manor chứ. He isn't a real threat. Ain't nobody scared of him or his flunkies. Still, don't go near him. Even if he's harmless, you might genuinely be annoyed to death. The only pain that lonely loser brings is the Navy having to clean up banana peels and toilet paper. Admiral Alphys has made attempts to bring that guy down, but he always gives them the slip. Ở trong này tất nhiên là coi như Alphys, vai trò của Alphys và Undyne hoán đổi cho nhau. Alphys bây giờ là một Alphys bây giờ là ở trong cái độ cận vệ hàng giá, còn Undyne thì là một nhà khoa học, tiến sĩ điên rồ các kiểu. I bet he has one hell of a lawyer. Festival. You'd think with the Queen's emphasis on education, you kids would know this stuff. But if you're not a local, I can't really blame you. Here's the buzz. The Guiding Light Festival is an ancient celebration around here. But with all the flashiness, the original meaning was lost to time. If memory serves, the modern interpretation is something like, as we were sealed below, the stars obstructed and the light taken away. The crystals shine on to guide our way. They are our guiding light. The crown jewel is our village's honeysuckle. The cherry on top, the main tourist attraction. It may not seem like it's much, but it's been around longer than you and I have, that's for sure. Reroll your treatment always kept it feeling good as new. Refurbishments, new paint jobs, new parts, years and years. Mấy thứ này chỉ là đang nói về cái đời sống và tất cả những cái ba cái đồ rất là bình thường. Nói chung là mấy cái việc vặt đồ của mấy con quái vật các kiểu thôi. Nói chung là đời sống của con quái vật, cho nên là mình không muốn dịch cho lắm. It was built in honor of our queen, Toriel. Nữ hoàng Toriel. It's been around for years and kept strong, just like her. With Toriel, Queen Toriel, she's had a rough go at it, that's for sure. She's a very motherly figure at heart, and her actions show it. Education is important down here. She wasn't the queen, she'd probably be a teacher. She loves kids like you. Woo! Toriel vẫn là một người mẹ. People have their doubts, but I'm a firm believer that under her rule, we'll be one day see the sun again. Ok, em mua đồ thôi. Ok, chúng ta có honey fungi, carnation cake baked on top of a lava geyser. UHB và còn mọi visibility hả? Straight from porch. Rồi. Em sẽ mua cái này. Mua hai cái đó. Rồi bye bye. I'll catch you later, busy bee. Tất cả chỗ này rất là chill thôi. I was going to do some cool jumping on rooftops, like Crossbones and my cool friends, but those mushrooms already make me dizzy. Sire of such... Okay, cái này mình đọc rồi. Hello, còn không? Snail. I do believe I heard a resounding crash from ahead. Snail. From the Ferris wheel's direction, huh? Snail. Darn it, why didn't they wait for it just a little longer? Thanh niên đứng ở bên này mà thời gian mà từ bên này qua tới chỗ bên kia dưới dạng là một con ốc sên thì chắc phải mất tầm 1 tháng. Yeah. Snail. So what now? Snail. Well, we're already here, so. Snail. Why don't we bask in the festival's atmosphere? Snail. So what now? Oh. Snail. Okay. Oh, hello. Hiya, welcome to Starstruck Village. I'm the innkeeper's sister and resident Handy Bunny. Mình gặp con này trong shop bên Undertale rồi.
Gì đó Snowden đó. Hai cái con này có hai cái shop đứng ngay bên cạnh nhau, một con là bán đồ gì đó cinnamon đó, bán cinnamon bun đó, và con này còn con đứng bên góc kia là chủ khách sạn. You need anything patched up around here? I'm the expert. What's that? You have some spider silk for me? It's perfect. I'll just patch your torn apron with the spider silk. Cảm ơn. Here you go. One freshly patched apron. I got the patch apron. If you need anything else patched up, I'm the expert. Whoa. Patched up apron. Armor defense 7. Kiss the cook. Woo. Vậy đẹp được rồi đấy. Hey, that patch apron's looking real spiffy on ya. Thanks again for the help. If armor of yours needs patching, patching up, you're free to put it on. Rồi mình nhìn y như mới luôn, quá đẹp. Welcome to the bed and bunny. Sadly, we're fully booked, but you look so tired. You getting something, hun? We've still got the attic space. It's cozy now. Oh yes, that could work. Okay. Got it. Use your room key. Well, the attic doesn't have a key, but lên trên tầng trên ngủ thôi. I try to remember something. Mình đang cố gắng nhớ gì đó. Gì đây? Mình có thể nghe được cái tiếng nhỏ từ những cái nút trên piano. Sao ta? I'm already well rested. Oh yeah, I found your place of residence. Here's the winning prize for the champion of Hit That Bell. Okay. It's a small bundle. It jingles when I shake it. Jingle, jingle. It's not attached to the painting. Hey, you left us in the woods. Be careful where you put your stuff, okay? P.S. Put this in the corner. Still as magnificent as before. Okay. It's a small bundle. It jingles when I shake it. Không hiểu cái piano nó nãy là sao. Chắc là coi như chỉ là làm cái cách là làm cho mình êm dịu mình ngủ đi sao không biết, không rõ. Family pictures, a lot of family pictures. No response. Okay. Rồi gửi cái này thì sao? I can hear someone snoring on the other side. Listen closer. Okay. Yeah. Tiếng ngay rất là quen thuộc. Đang chờ cái tiếng game over, cái nhà game over của cái mod này. Cái game này. Oh, you're awake. That was fast. That was fast. You look like you slept for much longer than, well, 2 minutes? Oh, I don't know if 2 minutes is worth 80 gold. Usually our rooms are meant for overnight stays, but it ain't one of our usual rooms. It's just the attic. How will you let the kid keep using it? Enough 2-minute long stays and it will equal an overnight. That sounds more than fair. Until then, feel free to call the bed bunny your home. Tell your friends. Okay. Hết tiền rồi. You've accumulated 2 minutes so far. Rất là mình có thể có quay lại cái thời gian mà bà này nói sẽ tăng lên hả? 2, 4, 6, 10, thế 26, 80. Mom always says how important sleeping is. Something to do with recovering your health above max HP. Who's max HP? I think she also says sleeping can help your memory and forget. Đúng rồi, nó có giúp mình nhớ lại một chút gì đó về nó làm mình khôi phục lại một
một chút mảnh của cái trí nhớ của mình. Thì ít nhất là coi như bây giờ mình có 30/20 HP rồi, tự nhiên là ở trên rồi đấy. Oh, not now, my little brother's being a handful. Hey, don't touch that. Okay. Cái gì trên này đây? Ồ, cái gì đây? Man, what the fuck was that bitch, bro? Không biết, mình nhìn thấy gì cả. Stranger watch. Stop creeping people out with your door. You know who you are. Empty door frame. I can't see anything on the other side. Thanh niên này đang cố gắng làm cái gì đó sao? Với cái cửa của hắn làm cho mấy người khác sợ hay sao? Well, so much for my job interview. I knew that hiring ad was old, but to think it's true, have to sign off. Oh, what was the hiring ad for? Sign sure. Chắc có thể đó là chính xác cái lý do vì sao mà cái bả nó bị cắn mắt. Oh, it's behind me. Oh. Ew, bro. Này đi cả. Này sao? Poster advertising an upcoming Crossbones movie. Release this says after we film it. Hay lắm. Còn chưa quay phim mà nó bỏ lên cái tờ poster quảng bá về hắn rồi. Phim còn chưa được quay là quảng bá. Nhà này giống như nhà của Papyrus nha. Papyrus với Sans. This mailbox label Crossbones. Ok. Fan mail và rất nhiều fan mail. Frowny face on it must be coughing hate mail. Can tell because the entire message is written directly on the envelope. Papyrus. There's a few commissions for inventions here. They're from Gripika, Graptika, I am not coughing ka. It's a space. Sans. Look inside. Let's see. Impossible. This mailbox is impossibly large. It's a single letter. It's too far to reach. Cố gắng vớ tới đi. Khó mất mở rồi. Chỗ nhà con chó này hả? Human, you better prepare yourself. Up ahead lies one of your greatest challenges. I think. I'm shaking my boots from the excitement. Wait, I'm not wearing boots. Either way, be wary, human. Ok. Nói chung là mình chưa đi qua được ấy. Ok. Bây giờ xuống như này thôi. Gì đây? This little fellow's been blocking my way for some time. Now I can roll the ball forward. I really like this ball. It's so shiny and nice. It looks nice, a clown nose. For a very big clown. It's not all bad before this, I was really lonely. Now I'm not rolling a ball, but I have a friend. Aww. Nó có một người bạn rồi. Mình muốn có một người bạn. Life is slowly. Life is so lonely. Ồ, có library nè. Chỗ này không, sang với tệ ứng chữ. Kêu là library. As Dreamer was at the Crossbones meet and greet today, signing autographs. It's a big deal. The guy writes and draws all the comics, but usually he's so unmentions. Putting it into perspective, this was practically the first time anyone's seen his face. You can't even find a photo of Dreamer anywhere. Nobody knew who he was until today. Anyway, he was really nice in person. You should have met him.
To me, he'll always be the true hero of the comics. I'm not seeing things. Are you human? It's just nice to meet you. The name's Fredo, Current commander of the Royal Navy. Là cái thằng này mình đang cần để hoàn thành nhiệm vụ đấy sao? I wish we could have more time to chat, but if someone sees you right now... Kid, trust me. It's better you stay out of sight. No, see, just listen. Listen to that crowd. Đi theo tôi. It was just yesterday that these roads were completely empty. Frighteningly empty. I knew that wouldn't last. I knew something was about to happen. Now these roads are filled with more people than I've ever seen in my life. You see, some of them are sad because they're looking for a different way to be set free. But it's making those who still believe in the current plan very upset. Now they're about to fight each other over it. And it's just, I must admit, it's a little scary. Surprise outside. If only I could just rush in there, in between them. If I can make them understand, they're not only fighting for themselves. Our future generations will look back on this, on how we got them this far. And what will they think if they find out what this is, how we secure their future? The very thing we despise, war, normalize as a solution to all, until war becomes all where we've been and will ever be known for. I must stop this fighting to prevent that image of us before it's too late. Yet what's stopping me? Why do my legs refuse to run? Will I ever make it in time? Tất cả sẽ ổn rồi mà. You're right. Well, I believe so too. I want to believe. That sound. Is someone playing music? I must go see. Gì vậy? Chào các anh trai. Đứng im nào. Chào cơ chào. Thằng tàu khựa môi phía sau này đây. Such a lovely performance. It warms my heart to see the Navy give it their all to honor the continued traditions of the Guiding Light Festival. I remember parades like this, dating back to the very first festival. I must say, some of them did feel a little forced after so many years of doing them. Me and my friends, we had a kind of sixth sense about these things. If a parade looked half-baked, we would leave and spend our time in the booths instead. Oh dear, you should see how I was with the strength test. It got me to be quite popular back then. Ho ho ho! But now, no matter what kind of parade it was, you look back on it and you think of one thing. It was a peaceful time, created by peaceful, loving people. Everyone was so kind, so ready to help each other. To be able to see one more parade in my current age, Dạ rồi. There's no war, is there? No, it couldn't be. Not if we're still smiling and having fun. I can see that we haven't found our way out of the underground yet. And still, everyone is doing their best to cheer each other up. Even if asking for our freedom is too much, I'm just happy for that one single comfort. Even 30 years later, I still remember that day. The parade was hosted by the Navy Scouts, right? I recognize those uniforms. Please, whenever you're able to, send them my best wishes. They do just fine without their ex-commander. Ha ha ha. Tất nhiên rồi. Wholesome vậy. Oh, I'll be waiting here. Maybe the parade would do a repeat performance? If not, oh well. Please be sure to thank the organizer for me. It was very nice. Oh,
Welcome to the library. Please don't say it. We're right now. We've tried fixing it, but someone keeps changing it. It never ends. Oh, the library. Không là library. Vì có hình chữ R chứ mà. Library. Well, color me surprised. Didn't think I'll see you around here, young'un. Bingo games on break for now, so I'm just taking this opportunity to think. Oh, thì ở đây sao? Everything's been the same around here. With those yellow names. Where's the appreciation for our old traditions? What do you make of that? Giữ yellow thôi. You really think so? Young people nowadays. It doesn't really redeem because we've been my breakup moment. But look at me now. Stuck designing bingo cards for the foreseeable future. I don't know. I think I'd rather be making stuff that requires less luck. Maybe if I personalize each card based on what every player likes. Besides bingo. I'll count newspaper. I'll just go through the headlines. Bootleg crossword sweeps the village. Crossbones finds out. Discussions take place over old royalties. Deal is struck. Crossbones requests bingo games to be held for older masters. Bingo mania sweeps the village. We can't complain. Struck. Solid beach. Now with real sand on certain nights, the ocean glitters with beauty. The Guiding Light Festival, a once per year theme park event. Everyone is welcome. Be sure to visit the Crown Jewel, running at all times since the page's toy date. Đúng rồi vậy. There seems to be books about humans here. Bỏ cái thang ra đi. Hey, don't touch that. They're off limits today. Those are off limits today. You mean that letter says where it is? Man, I've seen that look a million times. You're neither a crossword or a junior jumbo fan, are you? Mình không phải là fan của nào cả. City of Homes was built to protect, to defend. But despite our fears, no humans came after us. We were finally safe, at the cost of our freedom. Feeling confined by our safe haven, we dug further into the caverns. The hot, the cool, the cold, we endured it all, until we could go no further. And with this, we abandoned the old and embraced the new. That's to say, we just changed our city names. Advanced knowledge of souls. There's a complex connection between the soul and its host that many still don't get. Without magic, our bodies dissipate, and the soul becomes too fragile to survive. A human soul, on the other hand, was proven to live on without the help of its body. Arguably, it's possible it will work the other way around too, a living body without any soul, It may explain why cremation is the popular method of burial in the human world. It follows similar principles to our funeral rites, and it may be the only way to be absolutely sure. Mình được cái gì vậy? Không biết được cái gì luôn. Evil but not ass. Not easy. Well, come and keep. You need some time right now. Thời gian sao? Yeah. There were 11 edition of the Undertimes on the table dated today. Copycat wanted once again. Highness evil duo promises to turn over a new leaf. In more believable news, Precious Dog builds volleyball net all by themselves. Aww. I'm working on a new cross. Oops. A new Undying Robotics headline. Undying. We've been doing so many Crossbones reports lately. Its name's swimming on my head. Nice lưng kìa. If you've been wondering why there's bingo here, Crossbones is why. Back coverage of the story should be somewhere in the archives, if you're curious. And it all took place here, so I didn't have to get out.
of my chair to write these. Ồ, có thể lấy chút kẹo được không? For fingers players only. Fuck! Your knowledge is just as important in the Royal Navy seeks tactical advisors and clever problem solvers to its cause. Don't bother up your know-how. You already know what the next smart move is. Yeah, this ride is great. Uh-huh. I just parked here and they showed up. I don't know why they're bouncing on my car, but I'm really feeling it. They've been at it for hours. What the fuck? So it's done. Yeah, a hollow feeling washes over me. You couldn't even tell that parrot was for him. Oh, you don't need to recap. I heard the whole thing. All thanks to the walkie-talkie I planted on you as you heading to the library. Đừng có bỏ cái đàm thoại nào trên người tao coi nào. Don't take it personally, child. I just need to be absolutely sure. I just can't help but feel we could have tried harder. Do you know what I mean? The only thing worse than a bad parade is an average one. Kiểu như một cái du hành nhỉ? Du hành qua đường. Well, now that's over with, I must organize a swift plan to recruit all the Navy scouts. Perhaps a giant's fishing net will be enough to do the job. As for you, here's a little something proportional to the effort you've given. Yeah, I'm good. Huh? Why are you looking at me like that? Tưởng mình có đồ ăn nhỉ? You said you'd be getting a treat, right, didn't I? What more could you possibly want? Mình định nói chỉ đó treat chứ. Don't answer that. Your help with our mission was noted, but that doesn't change your treat privileges. Have you any idea how it would make me look to give these away to a mere child? And do not say cool. I've already gotten that twice today. Ok, biết rồi bà nội. Ok, mình nghĩ video này tới đây được rồi đấy. Cũng đủ dài rồi, cũng gần 1 tiếng 40 phút rồi chứ. Các bạn xem cũng khá là đủ rồi. Video tiếp theo thì sẽ ra sớm hơn dự định thôi. Kiểu tầm 1 ngày sau đó là coi như sẽ ra được. Ngày hôm sau, ngày mai hoặc là ngày hôm sau. Có một trong 2 ngày đó thôi. Mình sẽ dừng video tại đây. Video này cũng khá là vui và hy vọng là trong video hôm sau mình sẽ hoàn thành hết tất cả những cái nhiệm vụ ở dưới này luôn. Mình nghĩ là mấy cái nhiệm vụ này cũng vui nếu như mà có cốt truyện gì đó cho mình. Nếu có cái cốt truyện gì đó thì coi như nó sẽ vui hơn. Khi mà mình hoàn thành nó xong thì coi như sẽ có cốt truyện gì đó mà khá là quan trọng ấy thì nó sẽ vui. Nhưng mà ok thì cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu như các bạn thích video này thì hãy để một like cho video này và một subscribe cho kênh của mình để kênh mình có thể đạt được 1.000 người đăng ký sớm nhất có thể. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video này. Hãy để lại một bình luận cho mình dưới cái video này nếu như các bạn có muốn cái đề xuất gì cho mình hay không. Ok thì mình khá là vui làm cái video này như thường lệ thôi. Lúc nào cũng vui cả, nhất là khi mình sắp đạt được 1.000 sub. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này một lần nữa. Đây là Bôn và hẹn gặp lại mọi người ở video lần sau. Tạm biệt mọi người. Yeah, bye bye. Ooh.